Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 9, sau khi tới đảo Ma Dao, mọi người đã bắt đầu bước vào một cuộc chiến khốc liệt. Còn Lý Diệu, sau khi tới đây, cậu ấy rất nhanh đã hạ gục được rất nhiều quái thú. Cuối cùng, sau khi đi tới khu tiếp tế, Lý Diệu dùng một thời gian xem xét. Rất nhanh, cậu ấy đã tiến hành lắp ráp vũ khí. Sau đó, một chiếc rìu có tên Phần Thiên đã được cậu ấy hoàn thành. Thế nhưng ngay khi Lý Diệu lắp ráp thành công vũ khí và nằm xuống nghỉ ngơi, ở bên ngoài đã có một tên to cao ngay lập tức đi tới. Nhìn ba món vũ khí đã được lắp ráp sẵn, hắn ta tỏ ra vô cùng phấn khích. Có được món vũ khí này, chắc chắn hắn có thể chém hàng trăm con quái thú. Và Lý Diệu cũng thừa hiểu việc này, thế nên cậu ấy đã liền ra giá cho chiếc rìu đó. Tuy nhiên, tên kia định lấy không vũ khí của Lý Diệu. Bởi vậy, Lý Diệu đã lập tức cho nổ góc để cảnh cáo tên kia. Cũng chính vì thế, tên kia đã đành phải chấp nhận cái giá mà Lý Diệu đưa ra. Và cũng từ đây, cuộc buôn bán của Lý Diệu cũng bắt đầu. Ở nơi xa, chứng kiến chuyện này, tất cả đều ngạc nhiên. Thật không ngờ, cái tên Lý Diệu này lại không đi đánh quái thú mà lại ở đây trở thành người buôn pháp bảo. Và cũng trong lúc mọi người đang theo dõi màn hình lớn, ở tại khu tiếp viện, Lý Diệu sau khi hoàn thành được giao dịch lần đầu tiên, cậu ấy lại tiếp tục lắp ráp những món vũ khí khác. Thời gian trôi qua, hiện tại, nơi tiếp viện đã có rất nhiều thí sinh đi tới. Và tất nhiên, Lý Diệu cũng kiếm được rất nhiều lợi ích từ chỗ của những thí sinh này. Cũng vì vậy, Lý Diệu chẳng cần chiến đấu mà vẫn có điểm tích lũy trên bảng xếp hạng kia. Tuy vậy rất nhanh, điểm tiếp viện đầu tiên đã hết sạch linh kiện, bởi vậy mà Lý Diệu đã nhanh chóng đi tới điểm tiếp viện thứ hai. Thế nhưng lần này lại không may mắn như vậy, vài dương vũ khí đã bị người tới trước mở ra, vài món linh kiện đã bị người khác dùng hết. Đã vậy, Lý Diệu còn gặp một kẻ khó chơi, hắn ta lại muốn lấy không chiếc rìu Phần Thiên của Lý Diệu. Và một lần nữa, Lý Diệu lại cho hắn biết thế nào là lễ độ khi kích nổ thiết bị tiếp theo, và ngay lập tức nó cũng liền khiến tên kia rất đài. Chứng kiến chuyện này, ở nơi xa, vị lão già kia có chút ngạc nhiên, thật không ngờ tên tiểu tử này lại giảo hoạt như vậy. Và quay trở lại với Lý Diệu, sau khi đi tới khu tiếp tế thứ hai, cậu ấy cũng mau chóng càn quét hết sạch. Rất nhanh, chỉ sau vài ngày, vô số điểm tiếp viện đã bị cậu ấy càn quét sạch sẽ. Tới cuối cùng, khi đã càn quét hết sạch những điểm tiếp viện, Lý Diệu lúc này đã liền dành chút thời gian ít ỏi nghỉ ngơi để chờ tới trận chung kết. Và rất nhanh, sau vài giờ nghỉ ngơi, với thứ hạng của mình, Lý Diệu cũng nhanh chóng tiến vào trận đấu chung kết. Lần này, chỉ còn 600 thí sinh chia làm hai đội, một đội xanh và một đội đỏ. Hách Liên Liệt cùng với Tư Giai Tuyết ở đội xanh, còn Lý Diệu cùng với Trịnh Đông Minh ở đội đỏ. Và ngay sau đó, cuộc chiến mới nổ ra. Tuy vậy, trong cuộc chiến này, rất nhanh, đội xanh đã tìm ra một người thủ lĩnh chỉ huy tác chiến, còn đội đỏ, bọn họ giống như một mớ hỗn độn. Chính vì vậy, Lý Diệu lúc này đã phải hoạt động độc lập một mình. Thế nhưng, bằng vào sự nhanh nhẹn cùng với sự láo cá của mình, rất nhanh, Lý Diệu đã phát động cơ chế trên vũ khí mà mình vừa mới bán cho đám thí sinh của đội xanh, khiến bọn họ liền bị cứng đơ người. Và nhân cơ hội đó, cầm con dao găm trong tay, Lý Diệu rất nhanh đã kích sát được rất nhiều thành viên trong đội xanh. Tuy vậy, Lý Diệu sau khi đi vào trong phòng tiếp tế, anh ấy đã vô tình bị một người trói lại. Sau đó, hư ảnh của người kia đột nhiên biến mất. Sau đó, một khuôn mặt khổng lồ đột nhiên xuất hiện và nói với Lý Diệu một vài thứ. Tới cuối cùng, sau khi trao đổi với Lý Diệu xong, khuôn mặt kia cũng biến mất. Tuy vậy, trong lúc Lý Diệu nghỉ ngơi, Trịnh Đông Minh ở bên ngoài đột nhiên lại bước vào. Ngay sau đó, hắn ta cũng liền bắt chuyện với Lý Diệu. Không chỉ vậy, hắn ta còn muốn Lý Diệu giúp hắn ta lắp ráp một vài món đồ. Và lần này, Lý Diệu cũng không có từ chối, điều này cũng bởi vì bây giờ cả hai đã là đồng đội, cần phải kề vai chiến đấu thì mới có thể thắng lợi. Cũng trong lúc đó, ở một nơi xa, lúc này Hách Liên Điệp vẫn đang miệt mài đánh chém quái thú. Lúc này đây, đối diện với hắn ta chính là một con quái thú vô cùng mạnh mẽ, điều này khiến hắn ta phải liên tiếp tránh né. Thế nhưng từ cuối cùng, bằng vào sức mạnh của mình, Hách Liên Điệp vẫn đánh tan con quái thú kia, phải giành được điểm số cho mình. Đến đây thì hết tập 10 tinh vực 4 vạn năm. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.